Hai người cùng giao dịch một cặp tiền. Người thứ nhất vào lệnh không có kế hoạch, không đặt dừng lỗ, nhưng lại có lãi. Người thứ hai làm đúng quy trình, giới hạn rủi ro rõ ràng, nhưng lệnh bị dừng lỗ. Theo bạn, ai đã đưa ra quyết định tốt hơn? Nếu chỉ nhìn tiền lời và tiền lỗ, chúng ta rất dễ chọn người thứ nhất, nhưng đó chính là chiếc bẫy khiến nhiều người giao dịch học sai từ thị trường. Xem kết quả tốt là bằng chứng của quyết định tốt, và xem kết quả xấu là bằng chứng của quyết định sai. Trong tâm lý học, hiện tượng này được gọi là thiên kiến kết quả. Đây là khuynh hướng đánh giá một quyết định dựa quá nhiều vào kết quả đã xảy ra, thay vì dựa vào thông tin mà người ra quyết định thực sự có tại thời điểm đó. Nghiên cứu của Jonathan Baron và John Hersey, công bố năm 1988, cho thấy cùng một quyết định có thể bị đánh giá khác đi sau khi người xem biết kết quả tốt hay xấu. Nói đơn giản, kết quả đã biết có thể làm méo cách chúng ta nhìn lại chất lượng quyết định. Nghiên cứu này không trực tiếp chứng minh một chiến lược ngoại hối nào có lợi thế. Phần tiếp theo là cách chúng ta ứng dụng khái niệm tâm lý đó vào việc đánh giá giao dịch. Phân biệt rõ hai phần này giúp chúng ta không biến một nghiên cứu thành lời hứa lợi nhuận. Để nhìn đúng hơn, hãy dùng một ma trận có hai chiều. Chiều thứ nhất là chất lượng quyết định, đúng quy trình hay sai quy trình. Chiều thứ hai là kết quả, có lãi hay thua lỗ. Từ đó chúng ta có 4 trường hợp hoàn toàn khác nhau. Trường hợp thứ nhất, đúng quy trình và có lãi. Bạn chờ đúng thiết lập, đặt dừng lỗ theo cấu trúc, tính khối lượng từ số tiền chấp nhận mất, rồi quản lý lệnh đúng kế hoạch. Đây là quyết định tốt đi cùng kết quả tốt. Trường hợp thứ hai, đúng quy trình nhưng lệnh vẫn thua. Dừng lỗ tồn tại chính vì không ai biết chắc lệnh tiếp theo. Nếu bạn đã làm đúng mọi bước có thể kiểm soát, một lệnh thua đơn lẻ không tự động biến quyết định đó thành quyết định sai. Trường hợp thứ ba nguy hiểm hơn, sai quy trình nhưng có lãi. Bạn đuổi theo giá, tăng khối lượng vì nóng vội, bỏ dừng lỗ, rồi thị trường bất ngờ quay về hướng có lợi, tài khoản tăng, nhưng hành vi vừa được thưởng lại là một hành vi khó lặp lại an toàn. Trường hợp thứ tư, sai quy trình và thua. Đây là lỗi dễ nhận ra nhất vì cả cách làm lẫn kết quả đều xấu. Tuy nhiên, chính trường hợp sai quy trình nhưng có lãi mới thường tạo ra thói quen nguy hiểm, vì nó khiến người giao dịch tưởng rằng mình vừa làm đúng. Một lệnh thắng do phá kỷ luật có thể gieo ra 3 niềm tin sai. Thứ nhất, không cần dừng lỗ. Thứ hai, tăng khối lượng sẽ giúp lấy tiền nhanh hơn. Thứ ba, cảm giác cá nhân đáng tin hơn dữ liệu. Khi thị trường không còn thuận lợi, cả 3 niềm tin này có thể cùng gây thiệt hại. Giao dịch là một môi trường có yếu tố bất định. Một thiết lập có lợi thế vẫn có thể tạo ra lệnh thua. Một cách vào lệnh thiếu cơ sở vẫn có thể may mắn có lãi. Vì vậy, một kết quả đơn lẻ không đủ để phân biệt kỹ năng với may mắn. Hãy tách giao dịch thành hai nhóm. Nhóm có thể kiểm soát gồm kế hoạch, điểm vào, dừng lỗ, số tiền rủi ro, khối lượng và cách tuân thủ. Nhóm không thể kiểm soát gồm biến động sau khi vào lệnh, tin bất ngờ và thứ tự thắng thua của từng lệnh. Với người mới, một quyết định tốt không phải là quyết định chắc chắn có lãi. Đó là quyết định được đưa ra từ một kế hoạch rõ ràng, có mức bất tối đa chấp nhận được, và có thể lặp lại nhất quán trong những bối cảnh tương tự. Trước khi bấm lệnh, hãy tạo một phiếu quyết định ngắn. Mục đích của phiếu này là lưu lại suy nghĩ trước khi bạn biết kết quả. Khi lệnh kết thúc, kết quả sẽ không thể âm thầm viết lại lý do ban đầu của bạn. Câu hỏi thứ nhất, thiết lập nào đang xuất hiện? Đừng viết chung chung là giá có phải tăng. Hãy ghi điều kiện cụ thể mà bạn đã kiểm tra, chẳng hạn xu hướng, vùng giá, tín hiệu kích hoạt và bối cảnh thời gian. Câu hỏi thứ hai, điều kiện nào làm ý tưởng mất hiệu lực? Nếu bạn không trả lời được, bạn cũng chưa có cơ sở rõ ràng để thoát lệnh. Điểm vô hiệu phải đến từ logic của thiết lập, không phải từ số tiền mà bạn muốn kiếm. Câu hỏi thứ ba, dừng lỗ đặt ở đâu? Dừng lỗ phải được xác định trước khi tính khối lượng. Nếu làm ngược lại, bạn rất dễ ép dừng lỗ vào một khoảng quá chật chỉ để giữ nguyên khối lượng lệnh mong muốn. Câu hỏi thứ tư, nếu dừng lỗ bị chạm, bạn mất tối đa bao nhiêu tiền? Hãy dùng một con số đủ nhỏ để bạn vẫn có thể bình tĩnh thực hiện kế hoạch, chỉ sử dụng phần vốn mà bạn có thể chấp nhận mất. Sau khi hiểu bằng tiền thật, bạn có thể quy ước số tiền rủi ro của một lệnh là 1 giờ. Ví dụ, nếu mức mất tối đa là 100 đô la, thì 1 giờ bằng 100 đô la. Trên màn hình, ký hiệu này được viết bằng chữ giờ. Câu hỏi thứ 5, khối lượng nào phù hợp với vị trí dừng lỗ và số tiền rủi ro vừa chọn? Quy trình đúng là xác định dừng lỗ, chọn số tiền rủi ro, rồi mới tính khối lượng.
Không chọn khối lượng lệnh trước rồi tìm cách hợp thức hóa sau. Câu hỏi thứ 6. Có tin quan trọng, thanh khoản mỏng, chênh lệch mua bán giãn rộng hoặc điều kiện bất thường nào không? Những yếu tố này có thể làm giá khóc khác dự kiến và khiến chi phí thực tế thay đổi. Bây giờ hãy xem một ví dụ cụ thể. Người giao dịch A thấy giá tăng mạnh và sợ bỏ lỡ. Anh vào lệnh ngay, không chờ tín hiệu, không có điểm vô hiệu rõ ràng và sử dụng khối lượng gấp đôi kế hoạch thông thường. Giá tiếp tục tăng và người giao dịch A kiếm được $200. Nếu chỉ nhìn kết quả, đây là một lệnh thắng. Nhưng bằng quy trình cho thấy kế hoạch chưa được viết, dừng lỗ không rõ, khối lượng sai và quyết định được thúc đẩy bởi cảm xúc. Lệnh A có kết quả tài chính tốt nhưng chất lượng quyết định kém. Nếu khen hành vi này chỉ vì có lãi, người giao dịch A sẽ có xu hướng lặp lại nó với khối lượng lớn hơn. Khi may mắn không xuất hiện, mức thiệt hại có thể vượt xa khoản lãi vừa nhận. Người giao dịch B chờ đúng thiết lập đã ghi trong nhật ký. Anh xác định điểm vô hiệu, đặt dừng lỗ, giới hạn mức mất tối đa ở $100 và tính khối lượng sau cùng. Giá sau đó chạm dừng lỗ. Lệnh B mất $100, nhưng các bước có thể kiểm soát đều được thực hiện đúng. Đây là quyết định tốt đi cùng kết quả xấu. Điều cần kiểm tra tiếp không phải là sửa lệnh cho vừa với quá khứ, mà là xem quy trình đó hoạt động thế nào trên một chuỗi lệnh đủ dài. Đặt hai lệnh cạnh nhau, chúng ta thấy điểm mấu chốt. Người giao dịch A lời $200 nhưng vi phạm 4 quy tắc. Người giao dịch B lỗ $100 nhưng tuân thủ đầy đủ. Tiền lời không xóa lỗi quy trình, và tiền lỗ không tự động xóa giá trị của một quyết định có kỷ luật. Sau mỗi lệnh, hãy chấm 5 mục, mỗi mục 1 điểm, có kế hoạch trước lệnh, điểm vào đúng điều kiện, dừng lỗ không bị nới ra, khối lượng đúng mức rủi ro, thoát lệnh đúng kế hoạch, tổng điểm tối đa là 5. Trong nhật ký, hãy để hai cột riêng biệt, cột thứ nhất là điểm quy trình từ 0 đến 5, cột thứ hai là kết quả tiền lời hoặc tiền lỗ, 0 cộng 2 cột thành 1, vì chúng trả lời hai câu hỏi khác nhau. Nếu lệnh có lãi nhưng điểm quy trình thấp, hãy ghi rõ lỗi và không tăng khối lượng. Nếu lệnh thua nhưng điểm quy trình cao, hãy giữ nguyên cách thực hiện cho đến khi có đủ dữ liệu. Nếu cả quy trình lẫn kết quả đều kém, sửa một biến mỗi lần. Một lệnh không đủ để kết luận một thiết lập có lợi thế, 10 lệnh cũng thường chỉ đủ để học cách ghi và cách tính. Muốn đánh giá tốt hơn, bạn cần một nhóm lệnh được thực hiện theo cùng quy tắc và trong các điều kiện có thể so sánh. Đừng gộp lệnh theo xu hướng, lệnh đi ngang, lệnh lúc có tin và lệnh lúc thị trường yên tĩnh vào một mẫu rồi rút ra kết luận duy nhất. Nếu điều kiện khác nhau, hãy tách nhóm để biết yếu tố nào thực sự đang ảnh hưởng kết quả. Mỗi tuần, hãy tổng kết 4 con số, tỷ lệ tuân thủ, số lệnh đúng thiết lập, kết quả dòng sau chi phí và lỗi lặp lại nhiều nhất. Tỷ lệ thắng chỉ là một chỉ số bổ sung, không phải toàn bộ bảng điều khiển. Nếu kết quả chưa tốt, chỉ sửa một biến trong một chu kỳ kiểm tra. Ví dụ, giữ nguyên thiết lập, dừng lỗ và chi phí giả định, chỉ thay đổi cách chốt lời. Nếu đổi mọi thứ cùng lúc, bạn sẽ không biết điều gì tạo ra khác biệt. Bạn có thể thực hành ngay trong 15 phút, mở 10 lệnh gần nhất, che cột lời lỗ, chỉ đọc kế hoạch và chấm điểm quy trình. Sau khi chấm xong, mới mở kết quả. Hãy quan sát xem đánh giá của bạn có thay đổi chỉ vì biết lệnh thắng hay thua không. Với mỗi lệnh, tự hỏi, nếu kết quả bị che đi, tôi có đưa ra cùng đánh giá không? Nếu câu trả lời là không, thiên kiến kết quả có thể đang ảnh hưởng cách bạn học từ nhật ký. 3 câu nên tránh là, lệnh này thắng nên cách vào chắc chắn đúng, lệnh này thua nên chiến lược vô dụng, và tôi vừa thắng liên tiếp nên có thể tăng mạnh khối lượng. Cả ba đều dùng một đoạn kết quả ngắn để suy ra điều mà dữ liệu chưa chứng minh. Tuân thủ quy trình không xóa rủi ro và không bảo đảm lợi nhuận. Nó chỉ giúp bạn giới hạn những sai lầm có thể kiểm soát, tạo dữ liệu sạch hơn và tránh thường nhầm cho hành vi nguy hiểm. Thị trường ngoại hối, đặc biệt khi sử dụng đòn bẩy, có thể khuếch đại cả lãi lẫn lỗ, không dùng tiền sinh hoạt, tiền vay hoặc khoản tiền bạn không thể chấp nhận mất. Một video giáo dục không thay thế việc tự kiểm tra điều kiện giao dịch, chi phí và quy định pháp lý phù hợp. Hãy nhớ 3 bước. 1. Viết quyết định trước khi biết kết quả. 2. Chấm quy trình và tiền lời lỗ ở hai cột riêng. 3. Chỉ thay đổi phương pháp sau khi có một mẫu lệnh cùng loại đủ để so sánh. Lệnh thắng chưa chắc là lệnh tốt, lệnh thua chưa chắc là lệnh sai. Điều bạn cần xây dựng không phải là khả năng đoán đúng mọi lệnh, mà là một quy trình có thể kiểm tra, giới hạn rủi ro và lặp lại nhất quán. Nếu bạn chưa có tài khoản giao dịch ngoại hối và muốn tự tìm hiểu thêm,
Đường dẫn đăng ký nằm trong phần mô tả hoặc bình luận ghim của kênh. Trước khi đăng ký, hãy tự kiểm tra điều kiện giao dịch, chênh lệch mua bán, hoa hồng, nạp rút và pháp lý phù hợp với nơi bạn sinh sống. Trong phần bình luận, bạn có thể thử trả lời câu hỏi này: lệnh gần nhất của bạn là một quyết định tốt hay chỉ là một kết quả tốt? Hãy đánh giá nó khi che phần lời lỗ. Đó là bước đầu tiên để học đúng từ thị trường.